sớm mai. Nè thức giấc đi nguyên một đêm miệt mài, để con gà trống đứng gai ở ngay mé sân. Một ngày mình luôn vô tư nè, em thấy không? Mặt trời mới sáng lên là quên hết đi buồn đau lo toan, đâu có vui gì. 20 năm ở đây tình thương mến thương, lo làm ăn không ai dám coi thường. Không có coi thường cái cô bán cá nha. Thấy bả mặt cạo cạo với nhà mặt tiền ngoài đường có giá nha, mà khá lên không gì mà bằng mấy bà mà bán thịt heo. Ê mày mua cái gì tao bán gom đủ tiền, tao sắm vàng đeo.